Bếp quê miền Tây xin chào cả nhà. Hôm nay mình chia sẻ với cả nhà cách làm món chè bột lọc kiểu mới. Món chè bột lọc này hấp dẫn bởi độ dẻo của vỏ bánh, kết hợp với nhân dừa sần sật bên trong và độ giòn tan của đậu phộng. Mình ăn kèm với nước cốt dừa thơm béo. Cách làm như thế nào thì mình mời các bạn cùng vào bếp làm với mình nha. Nếu thấy cách làm này hay thì like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Nguyên liệu để làm món chè này, mình sử dụng 140g đường, 250g bột năng, nước cốt dừa, một ít cơm dừa và đậu phộng để làm nhân chè bột lọc, một ít mè và một ít muối. Cuối cùng là nước lá dứa và nước lá cẩm để tạo màu cho món chè. Đầu tiên mình sẽ cho 200g bột năng vào thau. Để trộn bột thì các bạn nấu nước cho thật sôi rồi hãy cho vào bột nha. Mình trộn bột với nước sôi như vậy để lấy trụng bột cho bột dẻo lại. Như vậy thì mình mới tạo hình bánh được nha các bạn. Với lượng bột này thì mình sử dụng 150ml nước sôi. Khi trộn bột, nếu các bạn thấy bột nhão quá thì mình cho thêm một ít bột khô vô nữa. Còn nếu mà các bạn thấy bột hơi khô thì mình cho thêm một ít nước sôi vô nữa nha. Lúc này thì các bạn đừng cho bột nhão quá, vì lát nữa mình còn cho thêm phần màu vào nữa. Bột đã được trộn đều và cũng hơi nguội rồi. Mình sẽ chia phần bột này ra làm 3 phần. Phần thứ nhất này thì mình sẽ làm màu lá dứa. Còn phần thứ hai này thì mình làm màu lá cẩm. Còn phần bột ở trong thau thì mình sẽ làm màu trắng nha các bạn. Mình sẽ rửa tay thật sạch và bắt đầu nhồi bột bằng tay. Sau khi bột đã được mịn dẻo như vậy và không còn dính vào tay nữa thì mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm chùm lại, đừng để cho bột bị khô. Rồi tiếp theo mình sẽ nhồi phần bột còn lại. Với phần bột màu lá dứa này, mình sẽ cho vào đây một ít lá dứa. Rồi mình dùng tay nhồi bột lên. Nếu các bạn thấy bột hơi ướt thì mình cho thêm bột khô vào nha. Do nước lá dứa tự nhiên thì màu sẽ không được đậm. Nếu các bạn muốn màu đậm và đẹp mắt hơn thì mình cho vào đây một ít tinh dầu lá dứa ha. Phần bột lá dứa mình cũng đã nhồi xong, mình cũng bọc lại luôn nha các bạn. Tiếp theo phần bột màu lá cẩm này mình cũng nhồi tương tự như vậy luôn. Màu lá cẩm này các bạn có thể thay thế màu thanh long hoặc là màu của hoa đậu biếc. Bột của chúng ta đã xong rồi. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đi tạo hình bánh. Mình dùng một ít bột khô áo sơ bên dưới để khi răng bột không bị dính. Để tạo hình con sò cho món chè bột lọc thì mình có thể dùng những cây tăm tre như vậy nè, mình kết lại với nhau. Mình phủ lên đây một ít bột để khi mình tạo hình không bị dính nha. Mình làm bột màu trắng trước nha các bạn. Mình vo bột dài ra và bắt đầu tạo hình con đuông. Sau đó mình đặt bột lên khuôn. Mình cắt khúc bột nhỏ rồi dùng dao đẩy bột nhẹ trên bề mặt khuôn. Đầu này thì mình ép xuống, đẩy tới đầu kia cuốn nhẹ lại như vậy nè các bạn. Như vậy mình đã được con đuông rồi đó. Bột sau khi nhồi phải có độ dẻo vừa phải, như vậy mới dễ làm. Nếu bột nhão quá, mình làm thấy dính khuôn là chưa được nha các bạn. Đến phần bột màu xanh lá dứa thì mình cũng làm giống như vậy luôn ha. Nhưng mình sẽ dùng miếng chặn, sau đó rắc một ít bột khô lên bề mặt này.
Mình cũng đặt bột lên bề mặt miếng chặn, rồi sau đó dùng dao ấn đẩy bột lăn nhẹ trên khuôn như vậy nè. Với phần bột này, mình cho nhân vào thì mình sẽ cắt khúc bột hơi to hơn chút nha. Sau đó dùng tay ấn nhẹ và lăn tròn để tạo lỗ hổng ở giữa. Xong rồi mình sẽ cho viên nhân dừa vào trong. Mình xoa đều hai mép và bóp chặt lại với nhau để tạo hình con sò. Các bạn thấy con sò của mình đẹp lắm nè. Tiếp theo mình làm bột màu tím ha. Các bạn có thể dùng đũa để tạo hình bột lọc. Bây giờ mình sẽ tạo hình cho các bạn xem nha. Mình dùng tay ấn dẹp bột ra để tạo hình cho dễ. Rồi bắt đầu mình dùng dao cắt để tạo hình. Như vậy là được con sò có rãnh sâu rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ tạo hình gói phần nhân dừa vào. Phần nhân dừa thì các bạn cắt bột hơi to hơn chút nha. Mình dùng tay ấn nhẹ như vậy nè. Rồi sau đó cho nhân vào. Trên đây thì mình chia sẻ cho các bạn nhiều dụng cụ có sẵn tại nhà. Ở nhà các bạn có dụng cụ nào thì mình sử dụng dụng cụ đấy nha. Mình cũng tạo hình để cho phần nhân đậu phộng vào luôn ha. Phần đậu phộng này sẽ giúp cho phần nhân có thêm độ bùi bùi, cho món chè thêm hấp dẫn hơn nữa. Tiếp theo như vậy mình làm hết phần con sò còn lại luôn nha. Như vậy là mình đã làm xong hết phần bột với 3 màu rồi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị nước sôi để luộc bột. Khi nước sôi thì mình sẽ cho bột vào luộc. Mình cho mỗi lần một ít để con sò không dính lại với nhau. Lúc này con sò nổi lên và bắt đầu trong lại thì các bạn khuấy nhẹ nhàng và mình để thêm 2 phút nữa cho chín luôn ha. Mình chuẩn bị thau đá lạnh, đến khi con sò chín thì mình sẽ cho ngay vào thau nước đá này nha các bạn. Phần bột của mình đã chín rồi, mình vớt ra và cho vào thau đá lạnh. Các bạn thấy con sò của mình có 3 màu rất đẹp luôn á. Mình cho vào thau đá lạnh như vậy là để rửa phần bột, đồng thời giúp cho bột săn lại không dính với nhau. Tiếp theo mình sẽ luộc phần bột đã tạo hình còn lại. Con sò màu lá cẩm rất đẹp luôn nè các bạn. Mình ngâm con sò và con đuông ở trong thau nước này. Bây giờ thì mình sẽ đi chuẩn bị nấu chè nữa là xong rồi đó các bạn. Mình cho vào nồi 350ml nước lọc. Mình nấu cho phần nước này sôi lên, rồi mình sẽ cho đường vào. Mình cho thêm lá dứa vào cho thơm ha các bạn. Mình giò lá dứa rồi mới cho vào nồi để lá dứa ra mùi thơm hơn. Bây giờ nước đã sôi rồi, mình sẽ cho 150g đường vào luôn ha. Nếu các bạn thích ăn ngọt thì mình có thể thêm lượng đường nữa nha. Khi nước đã sôi và đường cũng đã tan rồi thì mình sẽ vớt con sò cho vào nồi luôn ha. Con sò bột lọc của mình có 3 màu rất là đẹp mắt luôn đó các bạn. Và mình cho thêm 1/2 thìa cà phê muối cho có vị đậm đà hơn. Mình nấu bột lọc khoảng 5 phút rồi cho bột lọc thấm đường á. Lúc này lá dứa ra nước thơm thì mình vớt phần lá dứa này ra luôn. Cuối cùng mình sẽ cho nước cốt dừa vào nồi. Mình sử dụng 350ml nước cốt dừa. Mình khuấy đều lên
Cho đến khi sôi trở lại nữa thì mình tắt bếp ha. Lúc còn nóng thì các bạn thấy nước chè hơi lỏng, các bạn đừng thêm nước nữa ha, bởi vì khi nguội thì nước chè của chúng ta sẽ đặc lại nữa đó. Nước đã sôi trở lại rồi, bây giờ mình sẽ tắt lửa. Các bạn đừng nên nấu lâu quá sẽ mất đi vị béo của nước cốt dừa. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món chè bột lọc rồi đó các bạn. Mình múc ra chén và bắt đầu thưởng thức nha. Chè của mình có 3 màu trắng, xanh và màu tím xen kẽ nhau rất là đẹp. Mình cắt con sò có nhân ra cho các bạn xem bên trong. Này là nhân dừa nè các bạn. Nhân này mình ăn vào sực sực béo béo của dừa rất thơm ngon luôn á. Chè bột lọc khi ăn thì mình rắc thêm một ít mè nữa cho thơm ha. Nếu các bạn thích cách chia sẻ nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ mình với nha. Chè bột lọc của chúng ta dẻo mềm, hơi dai nhẹ, với độ ngọt vừa phải, ăn cùng phần nhân dừa bên trong bùi bùi, cùng với hương thơm của mùi lá dứa và vị béo của nước cốt dừa, rất là hấp dẫn luôn. Với cách nấu chè bột lọc đơn giản này, các bạn hãy vào bếp thử làm cho cả gia đình mình thưởng thức nha. Chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.